mời bạn cùng luyện giọng với Nhân bằng cách duet đọc bài thơ Sống của nhà thơ Xuân Quỳnh ha. Okay. Nhân một câu, tiếp đó là bạn, chúng ta lần lượt nha. Nào, mình cùng bắt đầu. Dữ dội và dịu êm, ồn ào và lặng lẽ, sông không hiểu nổi mình, sống tìm ra tận bể. Ôi con sống ngày xưa và ngày sau tận thế, nói khát vọng tình yêu bồi hồi trong ngực trẻ. Trước muôn trùng sóng bể, em nghĩ về anh, em nghĩ về biển lớn, từ nơi nào sóng lên. Sóng bắt đầu từ gió, gió bắt đầu từ đâu, em cũng không biết nữa, khi nào ta yêu nhau. Wow, các bạn thật là xuất sắc. Hãy cùng follow Nhân để chúng ta đến với những clip luyện giọng tiếp theo nha. Xin chào.